3局2胜的宿命之战迎来终局，九幽黄泉欲夺彩铃。庆娥、萧炎及时赶到，盟的防御轰然瓦解，战况越发危急，周霸主之位自此易主。 Không lâu sau, tại vùng hư vô không gian tối tăm, các luồng không gian đoạn lưu ẩn núp như những ác ma, sẵn sàng xé nát mọi thứ. Tiêu Viêm cùng 3 người Thải Lân mang theo khí lưu cuồng bạo xé rách màn đêm, vô tận, tạo nên những tiếng ầm ầm chấn động. Tiêu Viêm thi triển tốc độ đến mức cực hạn, sắc mặt âm trầm như nước. Hắn cứ ngỡ, sau khi Đông Long đảo đánh tan Tam Đại Long Vương thì đại cục thống nhất Cổ Long tộc đã định, dù 3 lão già kia có chạy thoát cũng chẳng thể lật ngược thế cờ. Thế nhưng tình hình hiện tại rõ ràng đã vượt ra khỏi tầm kiểm soát. Ký hiệu Long ấn trong lòng bàn tay hắn ngày càng mờ nhạt, chứng tỏ sinh mệnh của Tử Nghiên đang bị đe dọa nghiêm trọng. Nguy hiểm hơn, hướng cảm ứng của Long ấn hoàn toàn không phải là Đông Long đảo. Tiêu Viêm đè nén cơn giận mà điên cuồng lao đi. Thải Lân cùng Tiểu Y Tiên và Thanh Lân im lặng bám sát phía sau, ánh mắt không giấu nổi vẻ lo lắng. Ở một tọa độ xa xôi trong hư vô, một mùi tanh tưởi nồng nặc bốc lên, kèm theo đó là huyết quang ngập trời bán kính cả ngàn dặm. Nguồn phát sắc huyết quang ấy là một tòa long đảo khổng lồ trôi nổi, nhưng lúc này toàn bộ đảo đã bị nhuộm thẫm một màu huyết sắc u ám tà dị. Bao vây quanh tòa đảo là chi chít những thân ảnh thuộc phe Đông Long đảo, gương mặt ai nấy đều tràn đầy vẻ sợ hãi. Phía trên chiến thuyền, một lão giả râu tóc trắng xóa đang tức giận gào thét: Hóa Long ma trận, Hóa Long ma trận, Bác Long Vương khốn kiếp, đây là cấm thuật của Cổ Long nhất tộc đã bị tiêu hủy từ vài ngàn năm trước, sao hắn có thể thi triển được? Năm đó, người trong dự bí thuật của tộc ta chính là ông cố của Bác Long Vương. Hóa Long ma trận tuy danh nghĩa là bị tiêu hủy, nhưng xem ra lão giả đó đã âm thầm giữ lại cho con cháu. Cùng lúc này, sau khi cắn nuốt một lượng lớn huyết mạch đồng tộc, thực lực của Bác Long Vương đã bạo tăng đến một cảnh giới vô cùng kinh hoàng. Bất ngờ hắn nhìn Tử Nghiên nói: bé con chưa dứt sữa, bổn vương vốn định cho ngươi sống thêm vài ngày, không ngờ ngươi lại tự dẫn người tới nộp mạng. Cũng tốt, ta đang lo không đủ tế phẩm, chỉ cần cắn nuốt thêm ngươi, huyết mạch của bổn vương sẽ vượt qua tất cả các tiền nhân. Đến lúc đó, ta chính là đệ nhất tổ của Thái Hư Cổ Long tộc. Thanh âm vừa dứt, một luồng năng lượng ba động kinh khủng càn quét ra ngoài, hai bóng người đang kịch liệt giao thủ bên trong, khiến huyết vụ bị đánh tan tác, lộ ra tình thế vô cùng nguy ngập của Tử Nghiên trước mặt mọi người. Tình cảnh của Tử Nghiên lúc này vô cùng nguy cấp, gương mặt nàng tái nhợt, hơi thở nặng nề và dồn dập. Thanh Đồ Long kiếm dù đã được triệu hoán nhưng trước sức mạnh tà dị của kẻ thù, uy lực của thần vật này đã bị suy giảm đi rất nhiều. Đối thủ trước mặt nàng lúc này không còn là một nhân loại hay tộc nhân cổ long bình thường, mà là một quái vật huyết ảnh ba mặt vô cùng tởm lợm. Thân hình gã hộ pháp khổng lồ, da thịt không ngừng ngọ nguậy, tiết canh túa ra từ lỗ chân lông. Đáng sợ nhất là trên cùng một cái đầu lại có đến 3 cái sừng rồng của Tây Long Vương, Nam Long Vương và Bắc Long Vương. Cùng với đó, con mắt hắn đỏ quạch như dã thú, tay gã lăm thanh cự kiếm ngưng tụ từ chất lỏng màu vàng, pha lẫn tiết canh, điên cuồng oanh kích bóp nghẹt Tử Nghiên trong từng chiêu thức. Tử Nghiên vừa chống đỡ vừa phẫn nộ mắng nhiếc: Bắc Long Vương, ngươi là đồ súc sinh, ngay cả Tây Long Vương và Nam Long Vương là đồng minh mà ngươi cũng không buông tha, lại cắn nuốt bọn họ để biến thành quái vật thế này. Bắc Long Vương cười quái dị, khuôn mặt gã trên đầu quái vật vặn vẹo đầy đắc ý, liên tục vung kiếm tạo ra những luồng kình phong xé rách không gian nói: hai tên phế vật đó bị ngươi đánh trọng thương, giữ lại cũng chẳng làm nên trò chống gì. Bản vương ăn thân xác bọn chúng, nhưng bù lại sẽ giúp bọn chúng báo thù. Nhờ nuốt chửng hai vị Long Vương và tế luyện hàng vạn tộc nhân trong Hóa Long ma trận, thực lực của Bắc Long Vương đã bạo tăng kinh khủng. Nếu không vì kiêng dè Đồ Long kiếm, Tử Nghiên đã sớm bị hắn lấy mạng. Bên ngoài đại trận, các cường giả Đông Long đảo dù lòng đau như cắt, nhưng không một ai dám bước vào, bởi chỉ cần chạm vào màn xương đỏ kia, họ sẽ ngay lập tức tan chảy thành huyết dịch, làm tăng thêm đại bổ cho tên ác ma. Cùng lúc đó, Tử Nghiên cắn răng cảnh báo Bắc Long Vương sẽ bị sát lục che mờ lý trí, biến thành dã thú, nhưng Bắc Long Vương đã hoàn toàn mặc kệ. Hắn nói, chỉ cần ta thống nhất được Cổ Long tộc, xứng làm Long Hoàng, thì làm dã thú thì đã sao. Nói rồi, gã vừa cười quái đản, vừa dùng chính các tộc nhân bị bắt làm vũ khí, ném mạnh về phía Tử Nghiên hòng phân tán tâm trí nàng. Vì đại cục và lòng thương xót đồng tộc, Tử Nghiên bất chấp hiểm nguy, dùng ám kính đánh tan huyết quang, hộ tống từng người ra ngoài trận pháp. Chính lúc nàng vừa kịp đẩy người cuối cùng ra ngoài, huyết ảnh của Bắc Long Vương đã như quỷ bị áp sát, từng đòn công kích đỏ rực như lưỡi đao đã đánh về phía Tử Nghiên. Đến đây, Tử Nghiên cũng chỉ có thể liên tiếp chống đỡ công kích như mưa lao tới mà thôi. Chớp mắt sau, khi đòn công kích cuối cùng tan biến, chỉ thấy Bắc Long Vương đã xuất hiện ngay trước mắt Tử Nghiên, một thương đỏ rực nện thẳng vào vai Tử Nghiên, chấn bay nàng ra xa, thân hình đập thẳng xuống mặt đất. Ở bên ngoài, nhìn Tử Nghiên bị Bắc Long Vương đả thương, mấy vị trưởng lão của Đông Long đảo vô cùng lo lắng, thế nhưng cũng không thể trợ giúp được gì. Cùng lúc này, Tiêu Viêm và mọi người vẫn đang dùng toàn lực tăng tốc, vừa đi, sắc mặt Tiêu Viêm cũng đồng thời tỏ ra cực kỳ nghiêm trọng. Ký hiệu Long ấn trong lòng bàn tay hắn ngày càng mờ nhạt, chứng tỏ sinh mệnh của Tử Nghiên đang bị đe dọa nghiêm trọng. Cứ như vậy, Tiêu Viêm đè nén cơn giận dẫn theo Thải Lân cùng Tiểu Y Tiên và Thanh Lân im lặng bám sát phía sau, ánh mắt không giấu nổi vẻ lo lắng. Cùng lúc này, Tử Nghiên thì đang chật vật đứng dậy sau một đòn đau đớn, còn Bắc Long Vương lão cười lớn nói: hết thảy đã kết thúc, vương giả của Thái Hư Cổ Long nhất tộc.
Dứt lời, chỉ trong một cái chớp mắt, hàng vạn mũi thương đỏ rực đã xuất hiện giữa trời, hướng thẳng về phía Tử Nghiên. Một giây sau, hắn đã hướng mũi thương thẳng hướng thiên linh cái của Tử Nghiên bổ xuống, gã muốn một đòn này sẽ triệt để lấy mạng nàng. Thế nhưng, ngay khi những mũi thương phóng ra, chỉ còn cách đỉnh đầu Tử Nghiên trong gang tấc, một ngọn lửa dị hỏa màu hồng phấn đột ngột bùng lên che chắn. Nhiệt độ kinh hoàng từ Tịnh Liên yêu hỏa tỏa ra, khiến không gian vặn vẹo, ép bàn tay của Bắc Long Vương phải khựng lại giữa không trung. Sắc Bắc Long Vương lập tức sầm xuống, gã chậm rãi ngẩng đầu lên, hướng đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào khoảng hư không vừa bị xé rách, gầm lên một tiếng xé lòng đầy căm hận quát: "Tiêu Viêm, lan ra đây cho bổn vương!" Tiếng gầm thịnh nộ của Bắc Long Vương chấn động khắp huyết trận tà dị, nhưng phía đối diện, ngọn lửa phấn hồng bao phủ đỉnh đầu Tử Nghiên, lập tức phình to che chắn toàn bộ mũi thương đỏ rực. Sau đó, thanh âm Tiêu Viêm vang lên quát: "Bắc Long Vương, quả nhiên là ngươi!" Thanh âm vừa dứt, không gian bên cạnh Tử Nghiên bỗng nhiên vặn vẹo như mặt nước gợn sóng, thân ảnh Tiêu Viêm và Thải Lân xuất hiện. Sự xuất hiện kịp thời của Tiêu Viêm khiến toàn bộ phe Đông Long đảo rộ lên một tràng hoan hô kinh ngạc. Thế nhưng, đám người Trúc Ly trưởng lão cũng lo sợ với sức mạnh hiện tại của Bắc Long Vương. Còn lão già kia, lão ta bây giờ trong mắt lão đã tràn ngập huyết sắc. Nhìn Tiêu Viêm, lão liếm môi nói: "Tên Hoàng Thiên đúng là phế vật, có bấy nhiêu việc mà cũng không cầm chân nổi ngươi, nhưng cũng chẳng sao, người tự mò đến đây chẳng qua cũng chỉ làm tăng thêm một phần tế phẩm chất lượng cho ta mà thôi." Nghe vậy, Tiêu Viêm liền rơi vào trầm tư. Đúng lúc đó, Tử Nghiên bên cạnh đột nhiên ho khan kịch liệt, nôn ra một ngụm huyết sắc. Dù sở hữu thể chất Long Hoàng nghịch thiên, thương thế này vẫn khiến khuôn mặt nàng trắng bệch như tờ giấy. Bắc Long Vương thấy vậy cười lớn: "Chúng phải Hóa Long huyết khí của Hóa Long ma trận, cho dù ngươi có là Long Hoàng đi chăng nữa cũng trọng thương thôi." Mà kệ hắn, Tử Nghiên thều thào hỏi: "Sao hai người lại tới đây?" Tên kia sau khi nuốt chửng Tây Long Vương và Nam Long Vương cùng cả vạn tộc nhân, thực lực đã cưỡng ép chạm đến cảnh giới lục tinh đấu thánh rồi. Nghe vậy, Tiêu Viêm không hề hoang mang mà khẽ mỉm cười trấn an, rồi đặt bàn tay lên bả vai, rót năng lượng vào cơ thể giúp Tử Nghiên hồi phục. Bắc Long Vương thấy vậy liền cười lạnh đầy khinh bỉ: "Muốn dùng đấu khí xua tan Hóa Long huyết khí sao? Ngươi nghĩ mình là ai chứ?" Thế nhưng, lão giật mình khi thấy hắc vụ cứ thế từ người Tử Nghiên bay ra. Thấy vậy, Bắc Long Vương kinh hãi thốt lên hỏi: "Dị hỏa sao?" Phía bên kia, Tiêu Viêm hoàn toàn ngó lơ mấy lời của Bắc Long Vương. Còn Tử Nghiên, khi luồng huyết khí ăn mòn tiêu tán, sắc mặt rốt cuộc cũng trở nên tỉnh táo hơn. Ngay trước ánh mắt ngỡ ngàng của Tiêu Viêm và Thải Lân, Tử Nghiên từ bộ dáng cao lớn đột nhiên thu nhỏ lại là cô nhóc tinh nghịch ngày nào. Đến đây, Tử Nghiên khẽ thở dài, nở nụ cười khổ đầy bất đắc dĩ nói: "Quá mức suy yếu, đành phải trở về hình dáng ít mất sức nhất thôi." Tiêu Viêm nghe thế không nhịn được đưa tay xoa đầu Tử Nghiên, dịu dàng trấn an: "Như vậy càng đáng yêu, ngươi cùng Thải Lân ra ngoài trước đi, đại chiến trường lộn xộn này cứ giao cho ta. Ngươi cẩn thận, hắn hiện tại thực sự rất mạnh." "Yên tâm, ta cũng không phải kẻ cậy mạnh để tự sát đâu." Thải Lân ở bên cạnh khẽ nhíu mày liễu hỏi nhỏ: "Không cần ta hỗ trợ sao?" "Không cần, hắn cắn nuốt tạp chất quá nhiều, không phải lục tinh đấu thánh chân chính, muốn thắng hắn không phải là điều khó khăn. Hiện giờ còn không ít tộc nhân Cổ Long bị kẹt trong đại trận, trong lúc ta cuốn lấy hắn, cô hãy dốc toàn lực đưa bọn họ ra ngoài, bằng không, tên này cứ tùy thời tùy khắc cắn nuốt khí huyết của họ thì lực chiến đấu của hắn sẽ luôn duy trì ở trạng thái đỉnh phong, rất khó giải quyết." "Được, ngươi cẩn thận." Dứt lời, Thải Lân ôm lấy thân hình nhỏ nhắn của Tử Nghiên, rồi hóa thành một đạo thất thải quang mang lướt thẳng ra ngoài phạm vi huyết trận. Bên ngoài, đám người Trúc Ly trưởng lão thấy Long Hoàng bình an trở về thì mừng rỡ như ong vỡ tổ, vội vàng vây quanh hộ giá. Nhìn Tử Nghiên rời đi, Tinh Kiên nhìn Tiêu Viêm vẻ thèm thuồng nói: "Thân thể của ngươi thoang thoảng một mùi vị rất lạ, có phần tương tự như huyết nhục Long Hoàng, nhưng dường như lại ngon hơn nhiều." Nghe vậy, Tiêu Viêm không thèm đáp, hắn vung tay lên, trọng xích chứa đầy hỏa diệm xuất hiện. Thấy thế, Bắc Long Vương cười lớn nói: "Nếu trong người ngươi đã có huyết mạch Long Hoàng, vậy bản vương sẽ cho ngươi nếm thử mùi vị của đồ long kiếm giả này." Dứt lời, huyết ảnh đã lướt ra như tia chớp, ủy mị xuất hiện ngay trên đỉnh đầu Tiêu Viêm. Thanh cự kiếm màu đỏ sậm nồng nặc mùi tiết canh, mang theo kình phong xé rách hư không, hung hăng bổ xuống. Thân hình Tiêu Viêm thoái lui ra sau, tay áo vung lên thành ra một đạo năng lượng khổng lồ gào thét nghênh chiến quát: "Hoàng Tuyên trưởng!" Khoảnh khắc va chạm, năng lượng cũng lập tức bùng nổ dữ dội. Ngay sau một đòn đó, Bắc Long Vương liên tiếp chém ra 3 kiếm nhanh như buôn lôi, đan thành một tấm lưới kiếm phong dày đặc ập về phía Tiêu Viêm. Đối mặt với công thế sắc bén, dồn dập như sóng vỗ của quái vật lục tinh, thanh hồng cốt dược sau lưng Tiêu Viêm liên tục vỗ mạnh, thâm pháp biến ảo liên tục để chập vật né tránh. Nhưng Bắc Long Vương hoàn toàn không cho hắn bất kỳ một cơ hội thở dốc nào, huyết kiếm liên miên bất tuyệt áp sát. Bên ngoài đại trận, các trưởng lão Đông Long đảo nhìn Tiêu Viêm liên tục rơi vào thế hạ phong thì lòng như lửa đốt. Ai cũng hiểu, nếu Tiêu Viêm thua, Bắc Long Vương sẽ triệt để vô địch và ngày tàn của tái hư Cổ Long tộc sẽ đến. Giữa lúc ngàn cân treo sợi tóc, Tiêu Viêm buộc phải chính diện đón đỡ một kiếm của Bắc Long Vương. Một tiếng nổ chấn thiên vang lên, thân thể Tiêu Viêm bị đánh bật lui về phía sau mấy chục bước trên hư không, khí huyết trong lồng ngực sôi trào dữ dội. Đến đây hắn lẩm bẩm: quả nhiên, lực lượng đã miễn cưỡng đạt tới cảnh giới lục tinh đấu thánh, xem ra chỉ có thể dùng đến chiêu kia thôi.
Dứt lời, Tiêu Viêm đột ngột thu liễm toàn bộ hơi thở toàn thân, hai tay nhanh chóng kết thành những thủ ấn vô cùng xa lạ, rối rắm và cổ quái. Theo sự biến hóa điên cuồng của thủ ấn, hồn anh trong đan điền hắn đột ngột mở bừng mắt, hai tay nhỏ cũng bắt đầu kết bản thủ ấn y hệt bản thể. Nhìn thấy hành động kỳ quặc của Tiêu Viêm, Bắc Long Vương chợt cười lạnh quát: "Tiêu Viêm, chỉ bằng chút bản sự bò rùa này mà ngươi cũng dám đối đầu với ta sao? Bỏ mạng đi!" Dứt lời, gã cầm lên, chém ra một đường kiếm khí lăng lệ vạn quân, gào thét cắt đuôi không gian lao thẳng về phía trước. Đúng lúc này, thủ ấn của Tiêu Viêm đột ngột dừng lại, đó hỏa liên tinh xảo trong sâu thẳm con ngươi hắn điên cuồng xoay tròn. Hắn ngẩng đầu, khẽ quát một câu trầm thấp: "Nhân hỏa tương dung, hủy diệt hỏa thể." Thanh âm vừa dứt, một luồng khí tức bạo ngược hủy thiên diệt địa từ trong cơ thể Tiêu Viêm điên cuồng quét ra ngoài như một cơn bão hoán vũ, khiến cho toàn bộ cường giả có mặt bên ngoài đại trận đồng loạt đại biến sắc mặt. Ngay sau đó, ngọn lửa tràn ngập khắp bầu trời đột ngột co rút lại, hóa thành một chiếc hỏa giáp rực rỡ bao bọc lấy cơ thể hắn. Cùng lúc đó, thân hình Tiêu Viêm cũng bắt đầu bành trướng, trong chớp mắt đã biến thành một vị hỏa khổng lồ cao tới vạn trượng, sừng sững đứng giữa trời đất. Trên cơ thể vị hỏa khổng lồ này, năng lượng của Tịnh Liên yêu hỏa cùng lực lượng cơ thể của Tiêu Viêm hoàn mỹ dung hợp, tản ra một loại uy áp hủy diệt vạn vẹo cả không gian. Khi đao mang huyết sắc, hung hãn vạn quân của Bắc Long Vương chém mạnh lên bả vai vị hỏa khổng lồ, như một tiếng nổ vang rền như sấm vang lên, luồng kiếm khí có thể dễ dàng xẻ đôi ngọn núi kia lại trực tiếp bị lớp hỏa giáp phấn hồng đốt cháy và làm tiêu tán một cách hủy dị. Ngược lại, kinh lực phản chấn khủng bố từ hủy diệt hỏa thể còn hất văng cự kiếm của Bắc Long Vương ra ngoài. Nhìn thấy đòn công kích dốc toàn lực của mình lại bị hóa giải một cách dễ dàng như vậy, Bắc Long Vương kinh hãi tột độ quát: "Lực lượng này rõ ràng đã vượt qua phạm vi của ngũ tinh đấu thánh." Đáp lại, Tiêu Viêm cười nói: "Bắc Long Vương, đón nhận một quyền của ta đi." Dứt lời, hắn dậm mạnh chân một cái làm hư không nứt toác, nắm đấm khổng lồ quấn quanh bởi ngọn lửa phấn hồng mang theo lực lượng hủy thiên diệt địa, hung hãn điện thẳng về phía Bắc Long Vương. Bên ngoài đại trận, đám người Thải Lân, Tử Nghiên và các trưởng lão Đông Long đảo nhìn Tiêu Viêm như vậy thì vô cùng vui sướng. Tất cả đều hiểu, trận chiến sinh tử thực sự của hai vị cường giả cấp lục tinh giờ mới chính thức bắt đầu. Còn phía xa, thấy Tiêu Viêm biến đổi dị thường, 6 con ngươi màu đỏ tươi trên cái đầu ba mặt của Bắc Long Vương hơi co rụt lại. Hắn quát: "Xả thân giả quỷ, cho dù thế, kết cục hôm nay của các ngươi cũng đã định rồi." Dứt lời, lão rít lên cười lạnh để che giấu sự chấn kinh trong lòng. Nhận ra mối đe dọa tử vong chân thực từ Tiêu Viêm, Bắc Long Vương không dám có nửa phần khinh địch. Lão lập tức giơ bàn tay đỏ lòm đầy huyết sắc, lão điên cuồng kết xuất ấn quyết, gầm lên một tiếng xé rách màng nhĩ quát: "Huyết Long thôn thiên!" Theo tiếng quát của Bắc Long Vương, huyết trận khổng lồ nghìn trượng xung quanh đột ngột sôi trào dữ dội. Vô số luồng huyết khí tà ác, oán độc điên cuồng hội tụ về phía đỉnh đầu quái vật, trong chớp mắt đã ngưng tụ thành một con cự long khổng lồ, thân hình dữ tợn bạo ngược bao phủ cả tòa Long đảo, phát ra những tiếng giống rền rĩ đầy sát ý. Đến đây thì hết tập 201, liệu rằng tập 202 phần 5 đấu phá thương khung sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.